Trước mắt các bạn là một cặp loa, một dòng siêu phẩm đến từ JBL. Model là JBL R133. Thì đây là một cái dòng mang tầm siêu phẩm nhưng mà cái mức giá thì nó ở mức vừa phải thôi, 15 triệu. JBL R133 nó sử dụng cái thiết kế tương đồng cái dòng JBL 4311 và những cái dòng như L100, dòng L36. Chúng ta thấy cái dép giấy nó là cái dép mà sử dụng cho những cái dòng đó. Chúng ta có thể lấy dép của những dòng đó bỏ qua dép này hoặc dép này bỏ qua dòng đó được. Loa mic cũng vậy. Cái dòng này nó tại sao nó rẻ hơn những dòng đó? Tại vì nó sử dụng cái thiết kế là không phải gỗ lặng nhưng mà nó là simili dán nên nó rẻ hơn. Tất nhiên nó cũng là màu gỗ luôn. Thì nếu mà chúng ta không có quá cầu kỳ về thiết kế về cái gỗ lặng hay là simili thì đây là sự lựa chọn hợp lý hơn. Vì cái mức giá nó chỉ 15 triệu nhưng mà chất âm nó mình đảm bảo nó hay hơn những dòng như L36 rất là nhiều. Nó ngang ngửa L100 và mức giá với mức giá này thì chúng ta không cần phải đắn đo gì nữa. Vì nó là một dòng loa cột nữa, nó trưng bày rất là sang trọng. Với hai loa bass I5 chúng ta có thể hình dung nó rất là giống cái dòng L150. Nhưng mà giờ L150 là hai loa bass 30. Cái bass ở dưới vẫn là bass cộng hưởng, giống là dòng L150. Cái lưới thì mình để ra bên cạnh đây rồi. Loa này sở hữu chiều cao là 88.5, chiều ngang là 35 và chiều sâu là 26.5. Rất là gọn. Tuy nó là loa cột nhưng mà nó rất là gọn gàng. Ta để trong phòng khách nó rất là sang trọng mà lại không có bị chiếm quá nhiều cái không gian lớn. Rồi bây giờ mình sẽ test cho các bạn nghe chất âm của đôi loa JBL R133 này nhé. Bây giờ mình sẽ test cái chất âm của đôi loa JBL R133 nhé. Tôi có người yêu tuổi ngóng vừa tròn, vì chính chiến ngược xuôi ít về để hẹn nơi phố cũ bây giờ em có thường nhìn hoa rơi cuối đường rồi buồn riêng cho mình thôi. Xa lắm người ơi kỷ niệm thân yêu, còn đâu tiếng cười vui mắt nhìn thật đậm đà phương đó. Nếu bây giờ mưa gió rồi buồn riêng cho mình thôi. Xa
đồng thương em hay hơn hay dối, chẳng tôi yêu tay xưa hơn nàng. Vì sao yêu xa chuyện hiếm nguyên hơn phố phường với bao chiều lãng mạn, thương quá là và yêu quá là yêu áo đẹp chiều hè.